Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình hướng dẫn các bạn cái cách làm bánh cam mặn của miền Tây nha. Bánh cam rán nhân thịt nè. Rất là dễ. Vỏ bên ngoài giòn xốp, bên trong thì dẻo và có độ mềm. Cùng với nhân thịt rau củ nè, đậm đà thơm ngon, hoàn toàn không có bị nổ khi mà mình chiên nha. Rất là dễ dàng, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này. Mình chuẩn bị đây là 200g thịt. Thịt thì các bạn dùng cái loại thịt vai á, mình xay ra. Nửa cái củ sắn nha, gọt sạch vỏ. Một ít nấm mèo, mình ngâm nước cho nó nở ra. Và đây là một ít hành lá. Củ sắn này các bạn sẽ bào sợi ra. Mình bào ra những cái sợi nhỏ nhỏ như nè cho nó nhanh. Hoặc là các bạn cũng có thể băm hạt lựu. Phần củ sắn đã làm xong, bây giờ để đây. Tiếp theo mình sẽ cắt nấm mèo. Nấm mèo sau khi ngâm nước xong á, các bạn nhớ bóp cho nó sạch cái phần cát á, nó nhớt, nó dơ lắm. Và mình băm cho nó nhuyễn ra. Cho hết củ sắn vào trong cái túi vải hoặc là miếng vải mùn để mình vắt lấy hết cái phần nước bỏ đi nha. Tại vì củ sắn nó có nhiều nước lắm, nếu các bạn không vắt bớt á, thì nó chút nữa cái nhân nó sẽ bị ướt á. Xào nó lâu khô. Mình vắt sạch hết rồi thì củ sắn khô ráo các bạn cho trở lại cái thau. Mình sẽ cho hết thịt vô để mình ướp. Nấm mèo cho vô luôn. Hành lá thì mình cắt ra nhỏ nhỏ, các bạn cũng cho hết vô trong thịt. Rồi mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, chút xíu tiêu xay, cuối cùng là dầu hào. Trộn đều lên để cho gia vị nó ngấm vô trong nhân. Thì củ sắn á, các bạn vắt nước xong thì mình thấy phần nhân rất là khô ráo, nó không có bị ra nước. Khi gia vị đã ngấm đều rồi thì bây giờ mình sẽ đi vo từng viên nhỏ. Mỗi một viên bánh khoảng 1 muỗng canh nhân là vừa. Các bạn đừng có cho nhân to quá, một chút nữa mình chiên nó cũng dễ bị xì. Vo xong hết rồi thì các bạn hấp cách thể trong vòng 5 phút. Viên nhân này cũng nhỏ đó, tính từ lúc nước sôi nha. Tiếp theo mình chuẩn bị phần bột. Mình dùng 100g bột gạo, 200g bột nếp, hai loại này là 300g, chút xíu muối, 1 muỗng canh đường. Rồi lần lượt mình sẽ lấy từng loại bột mình cho hết vào trong thau. 300g bột, dần thêm chút xíu muối, 1 muỗng canh đường cho vỏ bánh nó giòn hơn và mình chiên nó cũng có cái màu vàng đẹp hơn nữa. Trộn đều tất cả lại. Mình cho vào đây 250ml nước, nước lọc bình thường hoặc là nước ấm ấm nhẹ nhẹ cũng được nữa để cho bột nó nhanh nở. Và mình cho vào từ từ nha, cái độ hút nước của mỗi loại bột nó khác nhau á, nên các bạn cho vào từ từ thôi. Rồi mình nhồi đều lên. Nước thì không có cần phải cân chính xác cũng được nữa. Các bạn nhồi miễn sao mà mình thấy khối bột của mình nó dẻo vậy là được nè, nó hơi mềm mềm chút. Mình sẽ rắc ra đây một ít bột mì đa dụng. Nhồi sơ lại nha. Thì phần bột này để cho cái bánh nó không có bị chảy. Khi mà mình vo viên á, thì bây giờ mình sẽ lấy từng cái viên vậy nè. Các bạn vo cho nó hơi tròn tròn, xong rồi cái mình ấn dẹp dẹp xuống. Cho vào trong nước sôi. Sẽ luộc những cái viên bột này. Mình làm vậy luộc nó nhanh lắm. Các bạn luộc khoảng 2 đến 3 phút là được à. Mình thấy ở bên ngoài nó trong trong là được à, chứ không có cần phải chín cái viên bột đâu. Rồi khi nước nó sôi trở lại, bây giờ bên ngoài nó trong vậy nè. Các bạn sẽ vớt lên hết nha. Giúp cho bột của mình nó không có bị chảy. Cho hết vô trong cái thau bột. Bột vẫn còn nóng, các bạn sẽ nhanh tay mình nhồi nha. Phủ cái bột mà nguội á lên cái bột nóng thì nó không có bị nóng, nó dễ làm. Nhồi đều lên để có được khối bột dẻo mịn và không có bị chảy. Thoa một ít bột mì. Mình dùng bột mì đa dụng phủ ở bên ngoài để cái vỏ bánh của mình chiên lên nó giòn hơn. Rồi mình lấy một viên bột vậy nè. Phần nhân mình hấp cho nó chín rồi để cho nguội. Các bạn hãy cho vô gói bánh. Đừng có cho nó nóng nha. Tại vì trong lúc nhân còn nóng á, nó còn ra nước nữa đó. Phủ đều xong rồi mình vo cho nó tròn lại. Và các bạn nhớ cái bước này. Nếu mà thấy có không khí thì mình nhớ bóp bóp để cho viên bột nó loại bỏ không khí ra. Làm vậy thì khi mình chiên nó không có bị nổ. Tương tự thì mình cũng làm giống y chang vậy ha. Cứ cho viên bột vô,
Rồi cái mình túm tròn lại mình túm rất là nhẹ tay để cho không khí nó không còn bị ở bên trong á. Rồi vậy là xong rồi nè. Bột rất là dẻo, không có bị chảy. Mình làm được 12 viên bánh. Rồi bây giờ các bạn có thể để cái bánh tròn hoặc là mình để cái bánh dài. Nhưng mà theo cái bánh của miền Tây thì các bạn sẽ đè xuống chút xíu nha, cho cái bánh nó hơi dẹp dẹp ra vậy nè. Rồi bắt đầu đi chiên. Chiên bánh thì các bạn cho dầu vô, mình để ở lửa vừa, mức lửa trung bình thấp. Lấy từng viên bột cho vô. Khi mà cho vô, dầu của mình không được sôi nha, chỉ mới vừa ấm nóng thôi. Nếu sôi là bánh sẽ bị nổ. Khi cho viên bánh vô, các bạn nhớ dùng đũa, mình sẽ trở đều để cho phần đầu tiên là nó không có bị dính với đáy chảo. Khi mình đẩy đều rồi, viên bột nó đã tróc khỏi đáy chảo rồi thì bây giờ các bạn dùng đũa nha. Mình sẽ trở bánh, mình trở nhẹ nhẹ vậy nè, trở qua trở lại để cho nó không có bị nóng dầu nhiều. Lúc này dầu đã sôi lên, các bạn nhớ mình để cái mức lửa thấp nhất nha. Bếp ga thì mình chỉnh cho thật là thấp luôn. Còn nếu mà bếp điện thì chính số các bạn sẽ để khoảng số 3 thôi. Để cho nếu mà lửa cao quá thì bánh sẽ bị nổ. Trong giai đoạn này rất là quan trọng, phải trở đều tay để bánh không nổ. Mình trở một lúc khoảng 15 phút luôn thì bánh nó mới vàng ở bên ngoài vậy nè. Bây giờ thì các bạn thấy cái phần vỏ bên ngoài nó hơi vàng nhạt nhạt và nó cứng. Rồi các bạn có thể tăng lửa lên mức trung bình lớn để cho bánh bên ngoài nó vàng giòn và nó nhanh hơn. Khi mà mình thấy bánh nó vàng đều vừa mắt, bên ngoài rất là giòn luôn, các bạn thấy cái bánh nó nở căng đều ha, thì mình vớt lên để cho nó ráo dầu. 12 cái bánh mình sẽ chiên lần lượt cho đến hết luôn. Bánh toàn bộ mình đã chiên xong rồi, vàng đều, rất là ngon luôn. Bánh nở tròn và bên ngoài giòn rụm, không hề bị nổ, không bị nứt luôn. Những cái bánh nào mình tạo hình nó hơi to thì nó nở to hơn. Các bạn nhìn thấy hấp dẫn ha. Bánh cam thường mà các bạn chiên hay bị nổ chính là do phần nhân của mình còn ướt nước nè, và phần nhân nhiều quá, phần bột nó phủ không có hết cái phần nhân cho nên là khi mà mình chiên lên nhân nó ra nước, nó sẽ làm cho cái vỏ bột nó bị xì. Còn các bạn làm nhân nhỏ thôi, cái lượng nhân bằng 1 và lượng bột phải gấp 3 lần. Như vậy thì bánh nó mới ngon và nó có cái lớp bột giòn rụm luôn. Mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Bánh giòn lắm các bạn, gia vị nêm rất là vừa. Mình rất là thích ăn cái bánh cam này luôn Nó có cái vị mặn mặn nè, ăn vào thì giòn giòn và phần bột thì nó dẻo dẻo thơm thơm. Còn các bạn thì không biết làm sao, nhưng mà theo mình rất là mê cái món bánh này. Với cách làm thì đơn giản nè, mà làm cái tỷ lệ thành công 100% luôn, không hề bị thất bại. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video của mình nữa. Và ủng hộ mình bằng cách bấm vào cái nút siêu cảm ơn nha. Xin cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại những video tiếp theo.